Hôm qua chúng ta nói đến việc ông bố chồng đi ra ngoài không có ở nhà, nên Abu cùng Soja, cô vợ nhỏ, đã đuổi vợ cả ra khỏi nhà. Khi ông bố chồng quay về không thấy bọn trẻ, ông liền vào phòng tìm, phát hiện căn phòng đã bị Soja chiếm mất. Anh hỏi vợ cả đi đâu rồi? Abu nói rằng đã đuổi họ đi rồi. Ông bố chồng rất tức giận, ông lập tức đuổi Abu và vợ nhỏ ra khỏi nhà. Thực ra, ông bố chồng vẫn là người đáng tin, nhưng dù sao căn nhà cũng do ông ấy xây nên Abu cũng không dám phản kháng. Nhưng Soja lại bắt đầu giở trò với ông bố chồng, nhưng ông bố chồng đâu có chiều theo. Ông nói rõ căn nhà này là để vợ cả ở. Đây là điều đã nói trước khi cô ấy gả vào. Tính khí Soja cũng khá lớn. Cô cố ý đá đổ đồ ông bố chồng mang về. Điều này càng làm ông thêm bất mãn. Ông đuổi hai vợ chồng họ ra khu nhà kho. Ông bố chồng nói nếu không muốn ở trong kho thì hãy rời khỏi đây. Hai vợ chồng lập tức im lặng, bởi bây giờ vợ cả đã rời đi rồi. Nhưng ba mẹ chồng lại nói rằng vợ cả đã đi nên họ ở trong nhà cũng hợp lý. Ông bố chồng thấy vợ mình đứng về phía họ, liền hiểu rằng việc đuổi vợ cả, vợ anh cũng tham gia vào. Vì vậy ông đổi ý đến cả nhà kho, cũng không cho họ ở nữa mà kiên quyết phải đuổi họ đi. Thái độ của ông bố chồng vô cùng dứt khoát. Soja còn muốn để ba mẹ chồng nói đỡ, nhưng bị bàn tay lớn của ông bố chồng hất ra. Khi đi, Soja còn lấy khăn choàng của anh. Thấy chồng không dám phản kháng, cô liền dùng khăn đánh anh ta. Thật đúng là Abu quá chịu đựng, không chỉ bị bố đánh mà ngay cả Soja cũng bắt đầu đánh anh. Ba mẹ chồng chạy theo phía sau gọi họ lại, nói họ quay về nhận lỗi với ông bố chồng, rồi cứ ở tạm trong nhà kho trước. Đến lúc đó bà sẽ tìm cách khuyên chồng mình. Hai vợ chồng xách theo đồ ông bố chồng mang về, chuẩn bị đi nhận lỗi. Nhưng vừa bị ông bố chồng nhìn thấy, ông bảo họ đặt đồ xuống và lập tức rời khỏi căn nhà, không được bén mảng lại gần nơi này. Soja đành phải nhặt lại tấm chăn đã ném đi. Cô trách Abu tại sao lại để cô phải ở trong kho. Ông bố chồng cũng rất bất mãn với vợ mình. Anh trách bà tại sao lúc nào cũng banh Soja, trong khi vợ cả mới là người con dâu tốt nhất. Ông bố chồng quyết định ra ngoài tìm. Vừa ra khỏi cửa đã thấy Abu đang lén lút. Người cha tức quá lấy dép đánh anh ta. Ông bố chồng lên núi phía sau để tìm. Ông đi một vòng vẫn không tìm thấy vợ cả. Ông cũng không biết vợ cả đã rời đi theo hướng nào. Tìm thêm một lúc nữa, ông bố chồng đành quay về nhà. Ông nói với Abu rằng vừa rồi mình đã tìm một vòng mà không thấy vợ cả, và trách Abu rằng hành động lần này quá đáng. Vợ cả còn mang theo hai đứa nhỏ nữa. Hai vợ chồng họ trốn trong nhà kho, không dám ra. Soja vẫn còn khóc mãi. Cô chế giễu Abu rằng anh chẳng có bản lĩnh gì nên mới phải sống trong cái kho vừa bẩn vừa lạnh. Abu bảo cô đợi một chút, sau đó anh cầm ống dẫn ra ngoài, chuẩn bị nối ga. Hai vợ chồng họ đốt lửa sưởi ấm trong nhà kho. Ba mẹ chồng mang đồ ăn đến cho họ. Lúc này đã bắt đầu có mưa nhỏ, không biết vợ cả hiện đang ở nơi nào. Ba mẹ chồng còn mang thêm bộ ấm trà. Hai vợ chồng họ trong kho cũng sống khá thoải mái. Trời đã bắt đầu mưa, ông bố chồng rất lo cho vợ cả và hai đứa trẻ. Ông bước ra khỏi nhà, phát hiện hai vợ chồng. Abu lại nối ống, dẫn ga vào kho, còn vợ cả thì không biết bây giờ ra sao. Ông đi thẳng vào nhà kho, đổ tất cả cơn giận lên hai vợ chồng họ. Abu nói bên ngoài đang mưa, trong nhà kho rất lạnh nên họ nấu chút nước nóng để uống, nhưng lại bị ông đá đổ. Ông bố chồng nói với họ là chính họ đã đuổi vợ cả đi. Ngoài kia cô ấy làm gì có nước nóng mà uống. Hai người phải ra ngoài tìm ngay, không tìm được thì đừng quay về nữa. Có lẽ trong gia đình này chỉ có ông bố chồng là người có trách nhiệm. Ông bố chồng đuổi Soja xuống khỏi ghế phụ. Ông muốn dẫn đường để Abu lái xe đi tìm. Ông trách họ tất cả là do hai người gây ra. Ta không ở nhà là các người làm loạn. Nói xong liền giục Abu lái xe lên núi tìm kiếm. Đến một sườn núi cao, ông bố chồng lớn tuổi không leo tiếp được. Ông bảo họ leo lên xem vợ cả có ở đó không. Hai vợ chồng quay lại nói không thấy vợ cả, có lẽ cô ấy không ở đây. Ông bố chồng cũng hết cách, đành bảo họ quay về. Về đến nhà, ông khóa cửa lại, nói rằng hai người phải tìm được vợ cả rồi hãy quay về. Nhưng chiếc khóa cửa nhà đối với Abu giờ chẳng còn tác dụng. Anh lặng lẽ mở cửa rồi dẫn Soja quay lại nhà kho. Hôm qua chúng ta đã nói đến là ông bố chồng đã đón vợ cả trở về. Hai vợ chồng Abu thấy vậy thì rất khó chịu. Hôm nay họ lại bắt đầu gây chuyện tiếp. Abu lại lén nối ống ga
để sưởi ấm trong nhà kho. Soja cũng mang quần áo ra giặt. Khi đi ngang chỗ quần áo vợ cả phơi, cô còn cố ý gõ vào một cái. Đúng là lòng dạ của Soja rất hẹp hòi. Sau khi vợ cả trở về, cô chỉ ở trong phòng chăm con. Ông bố chồng cũng đến an ủi cô, nói rằng cô cứ yên tâm ở lại đây, có ông ở đây thì sẽ không ai dám bắt nạt cô. Ông còn giúp cô trông bọn trẻ để cô có thể làm những việc khác. Vợ cả bước ra ngoài giặt đồ và thấy quần áo của mình trong chậu đã bị ném xuống đất, còn Soja thì đang giặt quần áo của mình. Cô biết chắc chắn đó là do Soja làm, liền bước tới đổ luôn quần áo của Soja xuống đất rồi lấy cái chậu về. Soja canh lúc thích hợp lại ném quần áo của vợ cả xuống đất lần nữa. Abu nói với Soja đừng sợ, cứ để quần áo ở đây để vợ cả giặt giúp. Vợ cả liền cầm quần áo ném ra ngoài. Abu nhặt lên rồi ném lại vào trong chậu. Vợ cả không chịu nhịn, lại ném ra ngoài. Abu thấy mất mặt, liền xông tới và hai bên giằng co. Vợ cả biết mình không đấu lại hai người họ, liền chạy vào nhà lấy cây chổi. Đối mặt với sự khiêu khích của hai người, vợ cả cũng không hề sợ hãi. Abu và Soja lại bắt đầu đánh úp trước sau. Vợ cả suýt nữa bị hai người họ đè xuống đất. Lúc này, ông bố chồng nghe thấy tiếng cãi vã, liền bước ra khỏi nhà. Ông bố chồng lập tức nhắm vào Abu trước. Abu không dám đánh trả, chỉ có thể bỏ chạy. Ông bố chồng tiếp tục đuổi theo, cầm cây gậy đuổi bọn họ vào trong nhà kho. Lúc này bà mẹ chồng cũng bước ra, bà chắn trước mặt Abu để bênh vực anh ta. Soja nói với bà mẹ chồng rằng vợ cả không cho cô giặt đồ. Ông bố chồng nói, không chỉ giặt đồ không được, đến cả ga các người cũng không được dùng. Abu bắt đầu phun ra sự bất mãn. Ông bố chồng lại vung gậy dạy dỗ con trai. Bà mẹ chồng thấy Soja đánh không lại vợ cả, liền cầm chổi lên giúp Soja. Ông bố chồng thì cầm gậy nhìn chằm chằm Abu, không cho anh ta tới gần vợ cả. Nhưng Abu dù sao cũng còn trẻ, chỉ cần có cơ hội là anh ta lại lao vào tấn công vợ cả. Cảnh tượng nhìn thì hỗn loạn, nhưng thực ra mục đích lại rất rõ ràng. Ông bố chồng đứng về phía vợ cả, còn bà mẹ chồng thì giúp Abu. Nếu chuyện của hai người vợ không được giải quyết thì những ngày như thế này sẽ xảy ra mãi. Ông bố chồng cuối cùng cũng đuổi được bọn họ vào nhà kho. Ông cũng mệt lả rồi. Bà mẹ chồng đứng trước cửa đối đầu với ông bố chồng. Bà còn nhân lúc đó đẩy vợ cả vào trong kho. May mà vợ cả phản ứng nhanh chạy thoát ra ngoài. Thấy Abu bị đuổi ra khỏi cửa, vợ cả liền khóa cửa lại. Như vậy thì hai người vợ mới công bằng. Nhưng bà mẹ chồng lại đi mở cổng ra. Sau đó bà và Abu lại tiếp tục tấn công vợ cả. May mà có ông bố chồng ở đó, nếu không thì vợ cả lại gặp họa. Thật sự bà mẹ chồng quá đáng không chịu nổi. Chiều con trai thì thôi đi, vậy mà còn cùng con trai đánh cả vợ lớn. Vợ cả vừa treo cửa nhà kho lại thì bà mẹ chồng lại lén mở ra. Ông bố chồng lo cho vợ cả, đứng trong sân nhìn cô giặt đồ. Soja đi ngang rồi lại ném quần áo xuống đất, còn tiện chân dẫm lên một cái. Vợ cả bước tới hỏi cho ra lẽ thì bị hai vợ chồng kéo thẳng vào trong kho, đuổi vợ cả sát gần đống lửa. Ông bố chồng thấy sắp xảy ra chuyện, liền cầm gậy đánh chó lao thẳng vào kho. Tình thế lập tức đảo ngược, đúng là không có chuyện gì mà một cây gậy đánh chó không giải quyết được. Ông bố chồng dù tuổi đã cao, đối diện chuyện trong nhà cũng chỉ có thể cố gắng hết sức. Đúng là hai người phụ nữ là một vở kịch. Ngày mai chúng ta sẽ cập nhật tiếp.